Xin chào mừng tất cả quý vị và các bạn. Thì vừa rồi một số anh em cũng đã hỏi ý kiến là so sánh một cái bộ mạch khuếch đại âm thanh mua rời với một cái bộ mạch khuếch đại âm thanh mà có sẵn trong cái loa vi tính, xem có sự khác biệt như thế nào, và so sánh cái sự chất lượng cái bộ mạch âm thanh rời với một cái bộ mạch khuếch đại âm thanh ở trong loa vi tính. Nhưng mà ở đây tôi sẽ có hai cái dòng khuếch đại âm thanh, là dòng thứ nhất là dòng TDA 2030A và một dòng là kết hợp TDA 2030A và 2050. Đây là một cái loại dòng mạch khuếch đại dòng loại công suất nhỏ. Còn đây là bộ mạch có công suất khá lớn và kết hợp hai con IC TDA 2050 và 2030A. Đây là một cái loại TDA 2030A. Thì cái bộ này hôm trước tôi đã giới thiệu nhiều rồi. Ok. Và bây giờ thì tôi sẽ kiểm tra một cái bộ mạch ở trong cái thùng loa. Đây là một cái bo mạch trên cái dòng loa hãng Somat sản xuất. Thì chúng ta nhìn thấy rõ ràng. Đây là cái mạch mà theo nhà sản xuất là đưa ra là công suất của nó là 90W. Chạy với 4 con sò TDA 2030. Đây là sò TDA 2030A. Chúng ta sẽ nhìn thấy 4 con sò TDA 2030A. Và cái cách thiết kế cái bo mạch này như thế nào thì ta sẽ xem kỹ hơn. Còn đây là cái mặt sau. Cái bộ phận mặt sau của cái bảng mạch, chúng ta nhìn thấy rằng những cái mạch thế này họ sản xuất rất là ghê gớm, rất là đơn giản. Những cái mạch rất là thô và không có sự sắc nét chi tiết gì cả. Một cái mạch rất là thủ công và không có cái sự chuyên nghiệp. Thuộc với những cái dòng mạch rất là rẻ tiền. Và kể cả trong các cái loại dòng thế này thường là sản xuất trong các cái loại mạch loa kéo cũng rất là rẻ tiền, cho nên là họ sẽ thường đưa những cái loại mạch có chất lượng rất là kém. Còn đây là cái mạch bộ chỉnh âm sắc trên các cái dòng loa vi tính. Chúng ta có thể nhìn thấy rõ cái mặt sau. Mặt sau các cái mối hàn rất là thô và không có rõ ràng, nó chằng chịt, không có sự đẹp mắt. Thì nhìn vào cái bảng mạch chúng ta biết rằng đây là thuộc vào những cái loại bảng mạch có giá thành rất là rẻ và các cái mối hàn của nó rất là thô. Đây là toàn bộ cái mạch chỉnh âm sắc. Và bây giờ là một cái bộ mạch khuếch đại âm thanh rời và nó có cái gì khác biệt. Ta sẽ nhìn vào thấy rằng những các cái linh kiện bố trí rất là đẹp và gọn gàng. Còn đây là trên dòng TDA 2030 thì chúng ta có thể nhìn thấy rằng là các cái linh kiện được bố trí rất là gọn gàng.
Tất cả các cái bộ là sản phẩm này thì nếu quý vị và các bạn quan tâm thì hãy liên hệ trực tiếp đến theo số điện thoại của tôi, hoặc là chúng ta có thể vào trực tiếp trên Facebook ở phần mô tả video thì chúng ta có thể đặt hàng. Rất là cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình video của chúng tôi, và hãy nhớ đăng ký kênh, like và chia sẻ.